Thanh niên này có tên là Sở Lão Ma, chinh chiến khắp nơi, cả đời gây ra nhiều việc ác, khi nam bá nữ chuyện gì cũng dám làm. Đến cuối cùng bị hàng ngàn đại thánh cường giả hợp lực truy sát, lâm vào bước đường cùng. Nhưng làm sao một người xuyên không như hắn có thể dễ dàng hẹo như vậy? Hắn sớm đã chuẩn bị 37.780 đường lui. Ngay sau khi phục sinh, liền bắt giữ sư tôn dựng nên cấm chế, phong ấn tu vi, dùng thiên hương chi thể của nàng ta song tu để chữa thương và tăng tư chất tu hành. Thế là cuộc sống buông thả trên con đường quật khởi của Sở Lão Ma và sư tôn cứ thế bắt đầu. Nơi này được gọi là Thánh địa Thái Tố. Thánh địa Thái Tố gồm có 18 linh phong, Thiên Hình, Vân Hà, Thiên Kiếm, ba đại phong chủ đều là cường giả đại thánh. Ngoài ra còn 14 phong chủ khác là cường giả tiểu thánh. Một tháng sau ở Vân Hà Phong, Sở Hưu trùng sinh tới nơi này, biệt phủ của đại đệ tử thân truyền, cậu ta nở một nụ cười mãn nguyện, ha ha, Sở Lão Ma ta quay lại rồi đây. Tốt xấu gì Sở Hưu ta trước khi xuyên vào cũng là một sinh viên đại học, vì để ngày hôm nay được sống lại bổn tọa sớm đã chuẩn bị 37.780 đường lui, 1.201 thủ đoạn sống lại. Thanh niên cười một cách nham hiểm, với sự chuẩn bị kỹ lưỡng như vậy thì sao có thể chết dễ dàng được. Nơi này là Thánh địa Thái Tố, xem ra bổn tọa và nơi đây rất có duyên đó. Hệ thống thông báo tin tức, phát hiện ra ký chủ đã sống lại dẫn đến chức năng hệ thống đã thay đổi, vui lòng chọn một trong hai tùy chọn sau. Lựa chọn thứ nhất phản diện thiên mệnh, chỉ cần không ngừng làm điều ác sẽ có thể bạn được phần thưởng của hệ thống. Lựa chọn thứ hai cầu tu phản diện, bạn đã từng chết một lần, đau cũng đau rồi, quyết định âm thầm mạnh lên để làm điều ác. Sở Hưu nhớ lại kiếp trước chọn nhân vật phản diện thiên mệnh, làm vô số điều ác sướng ơi là sướng nhưng có điều bị đánh đập chửi mắng như lũ chuột ngoài đồng, không dễ chịu chút nào. Vậy nên kiếp này vẫn nên chọn cầu tu thì tốt hơn. Đúng là chết một lần thông minh ra, cậu ta nở nụ cười nham hiểm, lén lút lớn mạnh sau đó hủy hoại cả thiên hạ, chẳng phải quá đẹp sao? Cảnh tượng khoái lạc hiện ra trong đầu Sở Hưu, nếu có thể là nằm vùng thôi, trở thành thánh tử thánh địa thì hay hay. Ta quyết định rồi, hệ thống ta lựa chọn cầu tu. Bạn đã lựa chọn thành công, hệ thống cập nhật dữ liệu. Hệ thống mau hiện bảng thông tin cá nhân để xem lần này mình sẽ xuyên vào ai đây. Ký chủ tên là Sở Hưu, thân phận là đại đệ tử chân truyền của Hà Vân Phong, cảnh giới không, trạng thái bị phế. Đệ tử chân truyền của Vân Hà Phong sao? Tư chất chỉ có 17, còn điểm khí vận chết tiệt gì đây, đen hơn mòng chó. Á đủ, sức mạnh còn ghê hơn nữa này, mạnh ngang một con gà mái. Trước khi ta tới đây chủ nhân của cơ thể này đã làm giống ôn gì vậy? 10 ngày trước, nguyên chủ cùng với một đệ tử chân truyền của Thiên Kiếm Phong vì tranh đoạt nữ nhân lên võ đài sinh tử. Trên võ đài nguyên chủ bị hạ gục bởi một chiêu, phế bỏ tu vi, nhục nhã cực hạn. Cảnh tượng thê thảm này khiến Sở Lão Ma cũng phải lắc đầu ngao ngán. Niệm tình ngươi thân là nguyên chủ của bổn tọa, sau này kẻ thù của ngươi chính là kẻ thù của ta, cứ xem ta luyện thế nào để bất khả chiến bại đi. Nhưng nửa canh giờ sau, một chút tiến triển cũng không có, nhục. Sở Hưu khá là cay vì cơ thể phế vật này, tư chất quá kém, còn chấn thương thì quá nặng. Nhưng mà lão ma đầu ta vẫn còn có cách, he he, Sở Hưu lại cười nham nhở một lần nữa. Lúc sau tại Vân Hà Phong, các ngươi đã nghe tin gì chưa? Phong chủ đại nhân đuổi giết Sở Lão Ma 3 ngày trước đã thành công rồi, nhưng tên Sở Ma đầu đó bị giết rồi sao? Tên Sở Ma đầu ở trong đám đồng bối có thể được gọi là vô địch nhưng cuối cùng là cảnh giới tiểu thánh, làm sao chạy thoát được mười mấy vị đại thánh vây giết? Giết là đáng, tên ma đầu đó chính đạo chúng ta ai cũng có thể phanh thây hắn. Sở Hưu đứng sau gốc cây quan sát tức muốn lộ ruột nhưng chả làm được gì. Các ngươi có nằm mơ cũng không ngờ tới lão tử không chỉ không chết mà còn gia nhập với các người. Không đánh được vậy thì gia nhập chơi đùa với các ngươi. Sở Hưu đi ngang đám người nhiều chuyện liền đồng thanh chào đại sư huynh, vết thương của huynh đã ổn chưa? Sở Hưu xua tay trả lời không sao rồi rời đi. Hình như Sở Hưu sư huynh cùng tên với Sở Ma đầu, huynh ấy và Sở Ma đầu chắc sẽ không có bí mật không ai biết gì đâu nhỉ? Ngươi nghĩ nhiều rồi, nếu huynh ấy có được một nửa tu luyện thiên phú của Sở Lão Ma còn bị người ta phế tu vi sao? Nghe cũng có lý. Sở Hưu đã đi tới biệt phủ của Tề Mộng Điệp, sư tôn của cậu ta. Sau khi bái kiến các kiểu Sở Hưu liền đi vào trong, Tề Mộng Điệp đang nghỉ ngơi ở giữa điện. Sở Hưu, 10 ngày trước ngươi và người ta đại chiến trọng thương, hôm nay gặp ta là muốn xin vi sư cho ngươi tiếp tục con đường tu luyện sao? Sở Hưu liền hành lễ cầu xin sư tôn thương xót. Tu vi của ngươi thấp lại hiếu chiến, bị người ta phế bỏ tu vi cũng là đáng đời, bổn tọa không giúp được ngươi, ngươi về đi. Sư tôn, tu vi của ta thấp người còn không rõ nguyên nhân ư? Không có tài nguyên tu luyện thì làm sao ta mạnh lên được? Người tài nguyên tu luyện cho hết nhị sư đệ, tam sư muội, tứ sư đệ, ngũ sư muội người không nói gì với ta, thì ta làm thế nào mạnh lên được? Tề Mộng Điệp tức giận liền đập tay xuống bàn, hỗn xược, tư chất của ngươi ngu dốt còn không biết nỗ lực tu luyện, hôm nay lại đến đây trách móc vi sư, đúng là không biết xấu hổ. Sở Hưu nghe vậy cười nhạt, ngươi không cho ta tài nguyên tu luyện không phải là do ta cùng họ cùng tên với Sở Lão mà sao? Ngươi vì điều đó nên giận lây sang ta có phải là nực cười quá không? Vi sư chưa từng giận lây sang ngươi, ngươi quay về trước đi, đợi vi sư tìm được thiên tài địa bảo trị thương cho thương tích của ngươi, lúc đó ta sẽ cho ngươi tiếp tục con đường tu luyện. Không, bây giờ sư tôn có thể giúp ta ngay và luôn. Tề Mộng Điệp khá bất ngờ liền hỏi, Sở Hưu sao lại nói vậy? Nghe nói sư tôn là thiên hương chi thể, nếu như có thể song tu cùng người, Đồ Nhi không chỉ có thể hồi phục chấn thương mà còn có thể nâng cao tư chất tu hành. Ha ha, ánh mắt của Sở Hưu lộ ra vẻ thèm khát. Ngươi đang nói cái gì vậy? Đồ Nhi đang nói xin sư tôn song tu với ta, sau đó hôn nhẹ lên bàn tay của Tề Mộng Điệp. Cô nàng tức giận tát Sở Hưu nhưng cậu ta dễ dàng né được, nghịch đồ tìm chết, ngươi lại dám ăn nói bậy bạ trước mặt ta. Kiếm đến, hôm nay nhất định bổn tọa phải đánh gãy gân cốt của ngươi, sau đó đuổi khỏi sư môn. Sở Hưu dùng một cấm chú bằng máu của mình, thanh kiếm của Tề Mộng Điệp triệu hồi ra liền bị phá vỡ, đồng thời cơ thể không còn sức lực ngã khuỵu xuống. Cô nàng hoang mang, sao lại như này? Tu vi đại thánh của ta không thể phát huy được. Sở Hưu mặt mày nham hiểm đi tới, sư tôn à, xin người hãy truyền đạo thụ dịch lại cho ta đi. Tại sao sức mạnh biến mất vào lúc này, vô năng giống như một người bình thường? Sở Hưu nắm chặt cằm của Tề Mộng Điệp, làm gì à, đương nhiên là niêm phong tu vi của ngươi rồi. Cậu ta nhớ lại ngày đó bị mười mấy đại thánh đuổi giết, đã lén lút thi triển luân hồi thiên khốc tử mẫu ấn lên người họ. Đó chính là bảo vật hệ thống đã tặng, luân hồi thiên khốc tử mẫu ấn là một loại đạo cụ phong ấn, phẩm cấp thần phẩm, tác dụng có thể âm thầm phong ấn nữ tu chỉ định, tùy tiện phong cấm toàn bộ tu vi. Chỉ cần ta có ý ra tay, nữ tu đại thánh cảnh giới trở xuống chỉ có thể mặc ta thích lấy gì thì lấy. Sở Hưu ngắm nhìn Tề Mộng Điệp không khỏi lên tiếng khen một câu, đã là người mấy nghìn tuổi rồi mà da dẻ vẫn tốt như vậy. Tề Mộng Điệp được khen ngại ngùng, nghịch đồ ngươi dám vô lễ như vậy, không sợ ta sẽ giết chết ngươi sao? Sở Hưu cười ngạo nghễ, vậy sư tôn hãy mau giết chết Đồ Nhi đi, đừng chỉ đe dọa bằng miệng. Sư tôn, nếu ta đem chuyện ngươi bị mất tu vi đi nói với Liễu Tuyết Phong chủ Thiên Kiếm, ngươi nói xem cô ta sẽ làm gì? Khi đó ngươi một kiếm giết chết thân phụ người ta, mối thù giết cha há có thể không báo? Tề Mộng Điệp nghe đến đây hoang mang tột độ, trong đầu suy nghĩ tuyệt đối không thể để cho Liễu Tuyết biết, cô ta nhất định sẽ tới giết ta, nữ nhân đó chính là một kẻ điên. Nghịch đồ, thiên tài địa bảo còn cả tài nguyên tu luyện vi sư đều có thể cho ngươi tùy ý lựa chọn chỉ cần. Chưa nói hết câu Sở Hưu liền đẩy Tề Mộng Điệp nằm xuống, không, cái mà ta muốn không phải những thứ đó, cái mà Đồ Nhi muốn là cơ thể của người. Không thể nào, tuyệt đối không thể, bổn tọa đường đường là cường giả đại thánh há có thể giao thân thể cho loại nhãi nhép như ngươi. Nhớ lại ta và ngươi không thù không oán vậy mà ở thánh địa Thái Tố ngươi lại truy sát ta, bây giờ biết sợ rồi sao? Muộn rồi. Nhưng mà sư tôn à, Đồ Nhi có một quyền công pháp thượng cổ, rất có lợi cho người, ngươi cứ xem từ từ nha. Nghịch đồ này lấy đâu ra công pháp thần diệu như vậy? Công pháp này lại tương thích với thiên đạo, tuyệt đối không phải phàm phẩm. Sở Hưu áp sát mặt của mình vào Tề Mộng Điệp, hỏi một cách trơ trẽn, sư tôn cho Đồ Nhi đi, miệng thì hỏi như vậy để đánh lạc hướng nhưng bên dưới mọi chuyện đã đâu vào đấy. Hệ thống nhắc nhở ký chủ lại trở thành loại nghịch đồ thật sự, không hổ là đại phản diện, ban thưởng 1000 điểm đột phá. Ký chủ đã song tu với Tề Mộng Điệp tiên tử, thương tích đã hoàn toàn hồi phục, tư chất tu luyện đã được nâng cao. Liên tục theo tiết tấu nhấp nhô của Sở Hưu là cộng 1 điểm tư chất.
Hệ thống thông báo tư chất của ký chủ đạt được 317 thiên cấp, tốc độ tu luyện tăng lên 20 bậc. Ký chủ và Tề Mộng Điệp tiên tử cùng nhau song tu vi tăng lên trúc cơ tầng 8. Vài canh giờ sau, Tề Mộng Điệp nằm rung rung trên giường, Sở Hưu đã thỏa mãn chỉnh đốn trang phục chuẩn bị rời đi, tu vi đã đạt được trúc cơ tầng 9. Đa tạ sư tôn đã chiêu đãi, tạm biệt. Tề Mộng Điệp thở ra một hơi, nghịch đồ, ta đã cho thứ mà ngươi muốn rồi, có thể giải phong ấn cho ta được chưa? Hi hi, đương nhiên không thể rồi, sau đó quay mặt bỏ đi. Nghịch đồ, ngươi muốn hại chết vi sư sao? Sư tôn, nếu người không muốn để người khác biết tu vi của mình bị phong ấn, vậy thì hãy che giấu cho thật tốt đi. Sở Hưu lấy ra một quả cầu thủy tinh được chế tác để lưu lại khoảnh khắc đáng nhớ. Tề Mộng Điệp mặt tối sầm lại, giận tím body chỉ muốn có thể một đao giết chết Sở Hưu. Ha ha, người đừng kích động, lưu lại làm kỷ niệm thôi, vì tình hữu nghị lâu năm, Đồ Nhi nhắc nhở người đừng mong hỏi chuyện giải phong ấn, cả cái đại lục tiên khung này ngoài Đồ Nhi ra thì không một ai có thể giải được, trừ phi là đại đế thượng cổ tái sinh. Nhưng người biết mà, trên thế gian này không có đại đế, nếu Đồ Nhi chết rồi vậy thì cả đời này người chỉ có thể làm người phàm, sống đến già rồi chết vất vưởng. Cô nàng rung rẩy ngồi sụp xuống, còn nữa, nếu Đồ Nhi chết rồi hình ảnh ở trong thủy tinh sẽ bị truyền ra ngoài, tới lúc đó tất cả mọi người ở lục địa thiên khung này sẽ nghĩ thế nào đây? Tề Mộng Điệp hoàn toàn gục ngã, không ngờ có một ngày bị tên nhảy nhép trà đạp, tên nghịch đồ ngươi chết không yên đâu, đê tiện đáng chết, một con dung đế không vào được đạo cung cảnh, sao lại có thể phong ấn sức mạnh của bổn tọa? Dưới sự giúp đỡ của sư tôn đạt được trúc cơ cửu tầng, nếu muốn đột phát đến luân hải cảnh, chỉ có thể đợi đến lần sau. Nếu như nói luân hải cảnh là thùng gỗ đựng nước vậy thì trúc cơ cảnh chính là quá trình tích lũy gỗ. Trúc cơ càng vững thì phát triển luân hải sẽ càng kiên cố, con đường tu luyện đương nhiên sẽ càng xa. Kiếp trước thất bại chính là vì lúc thăng cấp tu vi nhảy qua cảnh giới nền tảng, dẫn đến nền móng không vững. Vậy nên lần này đoạt xá trùng tu nhất định nền móng phải chắc chắn, đến lúc đó gặp phải tu sĩ có cảnh giới cao hơn mình cũng dễ dàng giết chết. Không biết tài nguyên trúc cơ năm đó mình giấu kín ở hẻm núi có còn không nữa, nhưng cho dù vẫn còn thì mình làm thế nào để rời khỏi thánh địa Thái Tố đây? Cậu ta liền nghĩ đến một nơi có thể làm được, chỗ vay mượn thăng thiên. Sở Hưu liền lái phi thuyền rời khỏi thánh địa Thái Tố, tìm kiếm chỗ giấu tài nguyên. Lúc sau đã đến ốc đảo nằm sau trong hang động, đây là nơi giấu tài nguyên, hy vọng vẫn còn. Cậu ta dùng máu vảy ký hiệu mở khóa lên tảng đá, một chiếc gương gỗ hiện ra, bảo vật trúc cơ quả thật vẫn còn ở đây, đợi Sở Hưu ta mạnh lên rồi sẽ khôi phục lại oai phong. Ha ha ha. Bỗng có một giọng nói phát ra ở phía sau, Sở phế vật, không ngờ lại gặp ngươi ở đây. Sở Hưu quay người lại thì thấy một con tàu đi tới, trên đó là ba tên đệ tử chân truyền của Thiên Kiếm Phong. Sở phế vật, ta tưởng ngươi chết rồi chứ, thế éo nào 10 ngày không gặp ngươi lại vui vẻ chạy đến đây. Xem ra phong chủ của Vân Hà Phong đối đãi với đồ đệ không tệ, không tiếc cho ngươi dùng thiên tài địa bảo thu phục luân hải. Sở Hưu nhớ lại 10 ngày trước chính là tên Trương Mảnh này đã làm nhục rồi phế bỏ tu vi của nguyên chủ. Tên này hại ta phải bắt đầu tu luyện từ trúc cơ cảnh, lại còn dám đến xúc phạm trước mặt ta. Sở Hưu liền nhảy lên thuyền của mình hạ chiến thư, 10 ngày sau võ đài sinh tử chúng ta tái đấu. Thằng nhóc đó vừa nói gì vậy, ta không nghe nhầm chứ? Bọn chúng liền cười phá lên, hắn nói muốn gặp sư huynh trên võ đài sinh tử lần nữa, tên phế vật đó lại dám khiêu chiến với Trương sư huynh cơ à? Hắn ta liền ngạo nghễ truyền âm nghìn dặm, Sở phế vật, 10 ngày trước ta nể mặt phong chủ Vân Hà nên mới không giết ngươi, nếu ngươi đã có chủ ý tái đấu với ta tìm chết, vậy thì 10 ngày sau ở võ đài sinh tử ngươi chớ trách ta ra tay tàn ác. Những sư huynh đệ đồng môn liền bàn tán nhộn nhịp, Sở Hưu kia sao còn dám đến võ đài sinh tử, đầu óc có vấn đề à? Luân hải của hắn không phải bị phế rồi sao? Vậy hắn lấy cái gì để đấu với Trương Mãnh luân hải hậu kỳ? 10 ngày sau có kịch hay để xem rồi. Lúc này Sở Hưu đã về tới biệt phủ của Tề Mộng Điệp, linh khí trong biệt phủ của sư tôn dày đặc, không bằng đêm nay tu luyện ở đây chắc hẳn sư tôn sẽ không để ý đâu. Suy cho cùng những gì là của ta thì vẫn sẽ là của ta, sư tôn chính là của ta, mỗi một tấc trên người sư tôn đều là của ta. Sư tôn, Đồ Nhi lại đến thăm người đây, dáng vẻ hôm nay thế nào, có đẹp trai không nào? Nghịch đồ, muộn như vậy rồi ngươi còn qua đây làm gì? Đồ Nhi muốn làm gì sư tôn không biết sao còn hỏi, ngươi đừng có quá đáng. Ha ha, Đồ Nhi còn có thể quá đáng hơn nữa, sư tôn có muốn xem không? Sở Hưu liền lấy ra mấy tấm phù chú, sau một vài thao tác đã tạo thành trận pháp phòng ngự cực kỳ chắc chắn bao bọc biệt phủ. Tề Mộng Điệp liền nhận ra môn pháp bố trận này lẽ nào là truyền thừa thái cổ trận đạo. Sư tôn quả thật tinh mắt, muốn học không? Ngươi định dùng gì để trao đổi? Tề Mộng Điệp lắc đầu không muốn học, vậy được rồi, nếu đã như vậy Đồ Nhi ta yên tâm bế quan. Đúng rồi sư tôn, nếu người đói thì ăn chút gì nhé, suy cho cùng thì bây giờ người cũng là người phàm, không thể nhịn ăn được. Sở Hưu liền lấy đồ ăn đưa cho Tề Mộng Điệp, cô nàng bướng bỉnh không thèm lấy, còn không phải do tên nghịch đồ nhà ngươi hại sao? Sẽ có một ngày ta giết chết ngươi. Thấy nàng ta không nghe, Sở Hưu bạt tay vào quả đào khiến Tề Mộng Điệp hốt hoảng ngả nhào ra giường, lại không ngoan rồi, hôm nay Đồ Nhi có việc không chịu người được. À, hậu điện ta có bố trí sát trận, tốt nhất là người đừng nên tùy tiện xâm nhập, Đồ Nhi vẫn còn cần người để thăng cấp tư chất, nếu như người chết rồi Đồ Nhi sẽ đau lòng lắm. Sở Hưu, sẽ có một ngày bốn tọa băm tên nghịch đồ nhà ngươi thành trăm mảnh, trời ơi là trời. Nơi này là hậu điện nằm trong biệt phủ của Tề Mộng Điệp. Thông tin vật phẩm, tên sinh sinh tạo hóa đạo quả, là thiên tài địa bảo phẩm cấp tiên phẩm cực kỳ quý giá. Tu sĩ sau khi sử dụng có thể gây dựng nền móng vững chắc, người phàm sử dụng có thể thọ 1000 năm. Từ cổ chí kim, công pháp có nền móng mạnh nhất, đạo kinh cấp thần phẩm, phối với sinh sinh tạo hóa đạo quả, còn có sự giúp đỡ của hệ thống. Từ nay về sau lục địa thiên khung lẽ nào còn tu sĩ có nền móng vững chắc hơn bổn tọa. Sở Hưu bắt đầu ăn sinh sinh tạo hóa đạo quả, vận chuyển đạo kinh, làm mới trúc cơ từ tầng 8 quay về phàm nhân. Hệ thống phát hiện thấy ký chủ tu luyện công pháp trúc cơ mạnh nhất, quá trình đột phá được tiến hành. Trúc cơ được làm lại từ tầng 1 đến tầng 9, như mọi người đều nói, 9 là số cực hạn, chỉ biết làm theo con đường của những người đi trước, mà không biết rằng phá vỡ cực hạn mới là tiền đồ tươi sáng. Trong cái rủi có cái may, phá rồi lập lại, giữa sống và chết có một sự khủng bố to lớn, và sẽ có một cơ duyên lớn. 7 ngày trôi qua, Sở Hưu tỉnh dậy, kim quang tỏa ra phủ kín cả căn phòng. Bên ngoài trời đất rung chuyển, xuất hiện dị tượng, lốc xoáy kèm theo sấm chớp đen kịt cả bầu trời. Hệ thống thông báo kết quả đột phá lần này ký chủ thành công đột phá đến trúc cơ tầng 10, tổng thời gian tiêu tốn 10 tháng, tiêu hao 1000 điểm đột phá, trước mắt điểm còn lại không. Lúc này ở Thiên Kiếm Phong, phong chủ Liễu Tuyết cũng đã nhìn thấy, linh khí triều tịch mạnh quá, hướng đó lẽ nào là tiện nhân Tề Mộng Điệp sắp đột phá. Thể xác và nguyên khí tích lũy đã đạt đến cực hạn, hôm nay ta nhất định phải lấy trúc cơ cực cảnh phá bỏ xiềng xích. Chúc mừng ký chủ đã đạt cảnh giới trúc cơ thập đại viên mãn đột phá tới luân hải. Sở Hưu nở một nụ cười mãn nguyện, khởi động được cơ chế phần thưởng, chúc mừng ký chủ đã đạt được hoang cổ thánh thể. Gương mặt của Sở Hưu liền ngơ ngác, rõ ràng là tặng một cái động không đáy chứ phần thưởng gì. Chưa kịp từ chối thì hệ thống đã tự dung hợp thánh thể với Sở Hưu làm cậu ta tức muốn ói máu. Cái địch, ta đã phá vỡ cực hạn tu luyện nên đã tiêu hao rất nhiều tài nguyên rồi, bây giờ còn thêm một cả hoang cổ thánh thể, hệ thống khốn nạn nhà ngươi đang làm cái trò gì vậy hả? Hệ thống giải đáp thắc mắc của ký chủ, ưu thế của hoang cổ thánh thể thời kỳ hoang cổ là chiến thể mạnh nhất, nhưng sau thời kỳ hoang cổ quy luật thiên địa thay đổi, tu luyện thánh thể tiêu hao rất nhiều tài nguyên, cho dù vắt kiệt toàn bộ thánh địa cũng khó chạm tới thành công, dễ gây ra trì trệ trong tu vi. Tổng kết lại là ngày nay hoang cổ thánh thể chính là phế thải. Sở Hưu nghe xong ngồi ủ rũ, thấy vậy hệ thống lên tiếng động viên, ký chủ đừng sợ cứ làm đi, không có tài nguyên vậy thì đi ăn cướp, không cướp được của người trẻ thì đi cướp của người già, giết đến khi không còn ai dám xưng tôn, chỉ cần chuyển hóa tài nguyên thành một chút điểm đột phá ký chủ nhất định sẽ có thể tu luyện tới thánh thể viên mãn. Ngươi ảo tưởng à, ai mà biết sau này ta đột phá phải cần cả núi điểm mới được thì sao? Hai, nếu đã đen như vậy rồi chỉ còn các chăm chỉ tu luyện thôi. Cũng may ta vẫn còn sư tôn bảo bối, he he he. Một lúc sau Sở Hưu đã quay về tiền điện, cô nàng Tề Mộng Điệp đang thản nhiên ngồi ăn trái cây, đột nhiên có người hỏi ngon không, cô nàng chưa kịp nghĩ ngợi liền nhanh miệng trả lời, ngon sao không?
Tên nghịch đồ chết bầm nhà ngươi lại đến đây làm gì? Sở Hưu liền dùng lời lẽ ngọt ngào dỗ dành cô nàng, sư tôn à, mấy ngày không gặp mà ngỡ ba thu. Sau đó hôn nhẹ lên vai người đẹp, nhưng lúc này có mùi gì đó kỳ kỳ từ áo bay ra. Mấy ngày nay sư tôn không tắm à? Câu nói làm Tề Mộng Điệp giận ngang hông, còn không phải do ngươi chiếm đoạt hậu điện, ta muốn tắm cũng không còn cách nào. Thật sự là lỗi của Đồ Nhi, nếu đã như vậy, để Đồ Nhi đích thân hầu hạ sư tôn tắm nhé. Sở Hưu liền nắm tay cô nàng dắt đi, người yên tâm, Đồ Nhi sẽ không ghét bỏ người đâu. Tự nhiên nói vậy làm cô nàng hoang mang, nghịch đồ ngươi lại muốn làm gì? Lúc sau Sở Hưu đã đưa sư tôn Tề Mộng Điệp của mình tới hậu điện. Quả nhiên cơ thể của Thiên Hương danh bất hư truyền, mấy ngày không tắm rửa vẫn không nhiễm bụi trần, thanh cao thoát tục. Cô nàng ngại ngùng đôi má ửng hồng, miệng thì nói ra những lời khó nghe nhưng trong lòng cứ thế cam chịu. Tên nghịch đồ hôn nhẹ lên bàn tay của Tề Mộng Điệp, sư tôn xin người đó, tài nguyên của Đồ Nhi thực sự quá kém rồi, hãy để Đồ Nhi tự tay trả lương cho người nhé. Cơ thể của cô nàng đã đê mê bất lực, chỉ có thể thốt lên mấy từ yếu ớt, ngươi đúng là nghịch đồ. Trong lúc này lại có người tìm tới, hắn ta là phong chủ của Thiên Kiếm Phong, Thiên Hình, chẳng hay Mộng Điệp sư muội đã xuất quang chưa? Phía bên trong cô nàng đang cùng Sở Hưu lâm trận, hơi thở gấp gáp ngắt quãng lên tiếng trả lời, Thiên Hình sư huynh thứ lỗi, lúc ta đang tu luyện xảy ra sự cố, hôm nay không có cách nào ra ngoài gặp sư huynh được. Hệ thống thông báo, ký chủ đúng thật là độc ác, vậy mà lại lần nữa bạo hành sư tôn, kích hoạt phần thưởng đặc biệt, Huyền binh bích huyết kiếm. Bên ngoài Thiên Hình vẫn đang đứng đó, sư muội ta có đan dược trị thương cấp 7 của Phong Điền sư đệ đặc chế, có thể giúp muội trị thương. Bên trong Sở Hưu đang tấn công dồn dập làm cô nàng trườn ra thở hổn hển. Không, không cần đâu, ta nghỉ ngơi vài ngày là khỏi. Thông báo ngài và Thiên Hương chi thể đang dung hợp tài nguyên được 100 lần. Sư muội có biết chuyện Đồ Nhi Sở Hưu kia của muội và Trương Mảnh của Thiên Kiếm Phong ta hẹn chiến ở sàn đấu sinh tử chưa? Ta nghe nói Đồ Nhi kia rốt nát, tu vi thì thấp kém, nếu hắn thua sợ là sẽ gây ảnh hưởng đến danh tiếng của Vân Hà Phong. Bên trong Sở Hưu và Mộng Điệp lại thay đổi tư thế tiếp tục chiến đấu, chuyện đó ta biết rồi, nhưng ta cũng không quan tâm đến tên nghịch đồ đó, cứ kệ hắn đi. Hệ thống thông báo tài nguyên của ký chủ đạt đến 617, thiên cấp tốc độ tu luyện tăng gấp 25 lần. Chắc chắn là sư muội có suy xét của riêng mình, là ta nhiều chuyện rồi. Khúc nhạc này tên là Phượng Cầu Hoàng, vi huynh viết ra khi đang ngắm trăng, tặng cho sư muội. Phía bên trong Tề Mộng Điệp và Sở Hưu đã về đích, đang nằm nghỉ xả hơi. Lúc này cô nàng xấu hổ vừa uất ức muốn rơi lệ, không ngờ ta vậy mà vừa nói chuyện với sư huynh vừa. Sư tôn, Thiên Hình sư bá có tài thổi sáo tuyệt vời, Đồ Nhi không thể không tán thưởng hắn, ngươi mau cút đi. Khuôn mặt của Sở Hưu lúc này rất đáng sợ, sư tôn, người xem dựa vào quan hệ bí mật của chúng ta bây giờ, Đồ Nhi lại mượn thêm tài nguyên tu luyện của người chắc không có vấn đề gì đâu nhỉ? Hệ thống thông báo, ký chủ đúng là tàn ác, vậy mà định một con cá ăn hai lần, ký chủ vừa chơi vừa lấy, quả là tên xấu xa, thưởng 500 điểm đột phá. Cô nàng đã không còn sức để phản kháng, chỉ có thể nằm yên mặc cho Sở Hưu muốn làm gì thì làm. Đêm đến ở biệt phủ của Tề Mộng Điệp, chỗ này đều là đan dược tứ phẩm, ngũ phẩm ít đến đáng thương, không còn nhiều hơn nữa, trừ khi ngươi hóa giải phong ấn cho ta, chỉ có như vậy ta mới có thể lấy những thiên tài địa bảo từ phòng lưu trữ. Thôi bỏ đi, còn có 4000 nguyên thạch thượng phẩm, có còn hơn không? Đa tạ sư tôn nha. Sở Hưu vừa đi cô nàng liền nghĩ ra nhiều cách để phá giải phong ấn, hay là ta đi cầu cứu thánh chủ, biết đâu ngài ấy có thể giúp. Không được, vạn nhất không thể giải trừ, nghịch đồ cảm nhận được nguy hiểm chạy trốn thì sao? Tề Mộng Điệp bế tắc đập mạnh xuống giường, vậy thì chẳng phải bổn tọa phải làm người phàm cả đời sao? Cuối cùng giàn mua mà chết. Không, đó không phải là cuộc đời của Tề Mộng Điệp ta. Cô nàng lúc này chợt nhớ ra lần giải phong ấn trước đã lén lút giấu một món bảo vật. May mắn lúc hành sự hắn không thèm lục soát, nếu không thanh đồng hồ diện này sẽ bị hắn ta cướp đi. Dù hiện tại không có cách nào hồi phục tu vi, nhưng đeo nó lên vẫn có thể che lấp được khí tức của tu sĩ. Chỉ cần không tiếp xúc với người khác vậy thì sẽ không có ai biết ta bị phong ấn tu vi, chí ít cũng sẽ không bị kẻ địch đuổi giết. Nhắc mới nhớ chiếc mặt nạ này là lúc Sở lão ma bị truy giết đã làm rơi. Đáng tiếc Sở lão ma kia tu hành vỏn vẹn trăm năm thì có thể xưng tôn, nếu hắn đi theo chính đạo làm sao rơi vào tình cảnh như vậy chứ? Bỏ đi, chuyện đã qua rồi, ta vẫn nên nghĩ cách thoát khỏi giam cầm của tên nghịch đồ kia, nếu không cả đời này phải phụ thuộc vào hắn. Sở Hưu lúc này ở biệt phủ của mình cười khoái chí, sư tôn cuối cùng đã đeo chiếc mặt nạ của mình lên rồi, đúng là không phụ khổ tâm của Đồ Nhi. Đeo lên đi, nếu không bổn tọa sao có thể yên mà phát dục ở thánh địa Thái Tố được, sư tôn tốt của ta. Sau đó Sở Hưu lấy thanh kiếm được hệ thống ban thưởng ra khen vài câu, bích huyết kiếm cho free này dù không phải là thượng phẩm nhưng cũng không quá tệ, là một thanh huyền binh. Từ đây đến trận chiến trên võ đài sinh tử chỉ còn có 3 ngày, thời gian gấp rút, nếu nghiêm túc tu luyện thì nó có thể giúp đầu ta rất nhiều. Sở Hưu ngồi xuống bắt đầu tập trung, chế độ kiếm tu. Ý cảnh xuất ra khỏi cơ thể ngự kiếm đi tìm kiếm ý, khoảng cách hiện giờ đã là 1000m, tiếp tục 1500m, 2000m, đã đạt đỉnh 9999m, hệ thống thông báo, đã tìm được kiếm ý, bắt đầu lĩnh ngộ kiếm ý. Một dấu ấn xuất hiện trên trán của Sở Hưu, hai mắt sáng rực tỏa ra kim quang đỏ thẫm. Chúc mừng ký chủ tầm ý thành công, đạt được nguyên sơ ngũ đại kiếm ý chi thiên sát kiếm ý. Ha ha ha, thiên sát kiếm ý, không tệ, kiếm ý này tương sinh tương khắc với ta. Sau khi lĩnh ngộ được kiếm ý, Sở Hưu liền vui vẻ quay về biệt phủ dùng hệ thống đột phá thử xem sao. Đợi ta đột phá kiếm ý xong, một kiếm bá chủ sinh tử lôi đài. Trong lúc đó ở thánh địa Thái Tố Phong, thánh chủ thánh địa Thái Tố Tử đã lặng lẽ theo dõi nhất cử nhất động của Sở Hưu. Vạn tài thánh địa có kẻ đang tìm kiếm ý, thú vị lắm. Cảnh tượng trước mắt làm cô ta vô cùng kinh ngạc, người đó vậy mà tìm tới 9999m, sao lại có thể? 3 vạn năm trước chỉ có chuẩn đế kiếm thần của vô tận kiếm vực mới có thể đạt được cảnh giới này. Lẽ nào thánh địa Thái Tố ta cũng xuất hiện nhân vật kiếm thần như thế? 3 ngày sau ở sinh tử đài của Thiên Hình Phong, mọi người đã tập trung đông đủ để xem náo nhiệt. Thanh niên đứng kế Trương Mãnh là Kiếm Lăng Vân, đệ tử chân truyền Thiên Hình Phong. Lăng Tiêu sư huynh nghe nói gần đây huynh bế quan có thu hoạch lớn, đã đột phá thần thông cảnh, thật là đáng chúc mừng. Chỉ là thần thông cảnh mà thôi, có gì đáng nhắc tới. Đàn ông thì tên này ngó lơ nhưng mỹ nữ thái độ khác ngay lập tức. Từ sư muội không ngờ có thể gặp muội ở đây, vốn tưởng muội sẽ không đến những nơi vô vị như này chứ. Cô gái này tên là Từ Thiên Chân, đệ tử chân truyền của Thiên Kiếm Phong. Chuyện này vì ta mà ra, đương nhiên ta phải đến xem rồi. Sở Hưu và ta cũng tính là quen biết, ta cũng không mong hắn chết ở đây. Lăng Tiêu nghe vậy nổi máu ghen tị, thật không hiểu tên Sở phế vật kia có gì tốt mà Từ sư muội lại nói thay hắn. Tên Trương Mảnh nghe vậy cười lớn, sư tỷ không thể cứu được một người muốn tìm chết đâu. Trình độ yếu kém còn dám khiêu khích Trương Mãnh sư huynh, đúng là không muốn sống nữa. Đám đệ tử ở phía dưới cũng lên tiếng góp vui, hắn vẫn chưa tới lẽ nào là sợ rồi, ngươi đây là không biết, người của Vân Hà Phong sao lại thừa nhận phế vật như thế làm đại sư huynh, chả hiểu nổi. Đột nhiên có một cô gái xinh xắn đáng yêu xuất hiện, lấy việc chế nhạo người khác làm niềm vui, phong chủ của các ngươi dạy các ngươi như vậy sao? Đào Yêu, ngũ sư tỷ của Vân Hà Phong, đám đông liền dạo dực hẳn lên, dù bị mắng nhưng vẫn hò hú hết lời khen cô nàng. Lúc này Sở Hưu ngầu lòi, gương mặt lạnh như băng ngự thuyền bay đi tới. Cô gái Đào Yêu chạy lại vui mừng luôn miệng gọi đại sư huynh. Sư muội Đào Yêu này rất quan tâm Sở Hưu, đại sư huynh có muội ở đây không ai có thể động vào một sợi tóc của huynh. Sở Hưu nghe vậy xoa đầu tiểu sư muội, cứ tin tưởng huynh, bây giờ không ai có thể làm bị thương huynh được đâu. 20 ngày trước sư muội bế quan, nghe nói huynh bị thương, trong lòng sư muội bất an lắm. Sở Hưu cười nói vui vẻ, muội có lòng rồi, chuyện đó không trách muội. Sở Hưu liền quay người lại nhìn Từ Thiên Chân, kia chính là nữ thần mà nguyên chủ yêu thầm ư, lớn lên trong cũng ra gì phết, chỉ là tu vi cũng quá bình thường. Bị Sở Hưu nhìn chăm chăm làm cô gái nghi hoặc, sao cảm thấy Sở Hưu dường như biến thành một người khác. Sư huynh, Đào Yêu ở đây lát nữa có nên xuống tay giết luôn không? Võ đài sinh tử giết thì có làm sao? Lẽ nào Đào Yêu kia có thể một tay che trời, giết hết?
Thanh niên Trương Mãnh cười rất đắc ý, "Vâng sư huynh yên tâm, ta sẽ tiếp đãi hắn thật tốt." Sở Hưu, "Nếu đã đến rồi vậy thì chúng ta lên võ đài thôi, giải quyết ngươi xong ta còn phải quay về bế quan tu luyện nữa." "Vội đi chết à, cứ từ từ, ta còn có lời muốn nói." "Các sư đệ sư muội, khó khăn lắm mới tập hợp đông đủ tại đây xem luận võ, sao lại có thể thiếu tặng vật mang về được? Ở đây huynh có một bình Thiên Huyền đan cấp 7, tổng cộng 6 viên đều có chất lượng cực phẩm, chi bằng đánh cược một chút." Sở Hưu lại nở một nụ cười nham hiểm khiến hệ thống bái phục, ký chủ hiểm độc vãi lồng đèn, lại giả heo ăn thịt hổ lừa gạt tài nguyên, nhận được 300 điểm đột phá từ hệ thống. Lúc này tất cả các sư huynh đệ trong tông môn rộn ràng hẳn lên, trời ơi đây là Thiên Huyền đan cấp 7 trong truyền thuyết, nghe nói uống được đan dược đó có thể nâng cấp tốc độ lĩnh hội thần thông, còn có xác suất rất cao từ cảnh giới thần thông cảnh đỉnh phong đột phá tới cảnh giới tiểu thánh. Anh chàng kiếm Lăng Vân cũng rất hứng thú, Sở Hưu ngươi muốn cực như nào? Vừa hay mấy hôm trước đột phá được thần thông cảnh, đúng lúc đang cần gấp đan dược này, không ngờ Sở Phế Vật lại chủ động đem tới tận cửa. Cô sư muội Đào Yêu lại tỏ ra lo lắng, nếu để sư tôn biết được sư huynh đánh cược lớn như này sẽ trách phạt huynh ấy mất. Giá trị của 6 viên Thiên Huyền đan cấp 7 cực phẩm này có lẽ mọi người vẫn chưa nắm được, vị trưởng lão của Thiên Hình Phong này chắc là ngài biết chứ nhỉ? Trưởng lão bắt đầu phổ cập kiến thức cho đám hậu bối, đan dược này là vô giá, nếu bán đấu giá mỗi một viên ít nhất phải tốn 100 vạn nguyên thạch thượng phẩm, 6 viên chính là 600 vạn nguyên thạch thượng phẩm. Nghe đến đây ai nấy đều ngã ngửa, phải lấy gì để đặt cược mới có thể ngang bằng với nguyên thạch thượng phẩm trời. Sở Hưu liền vui vẻ góp ý, mọi người không cần căng thẳng, một người không lấy ra được thì mọi người có thể gom vào mà. Sau cuộc thi mọi người dựa theo tỷ lệ góp phần của chiến lợi phẩm mà chia ra là được. Mấy con lừa được khai sáng liền vui mừng tranh nhau góp phần, trong phút chốc đã chất đầy một đống thiên tài địa bảo, tất cả đều cực Sở Hưu thua tụt quần. Chỉ có khổ chủ là cười không ngậm được mồm, quả nhiên đúng như ta dự đoán, tất cả đều cực ta thua, lần này phát tài rồi. Ông trưởng lão ở phía xa nhìn chằm chằm những món đồ cực mà thèm thuồng, cha mạ ơi quá trời đồ tốt. Lúc này Sở Hưu vui vẻ tuyên bố, cá cược có trưởng lão Thiên Hình Phong làm chứng, không ai dám không thừa nhận. Trận chiến có thể bắt đầu rồi. Trương Mãnh trịnh thượng lên tiếng, Sở Phế Vật số mệnh của ngươi cuối cùng cũng kết thúc rồi. Sở Hưu bước đến với đôi mắt tràn ngập sát khí, đến đi, đã lên võ đài sinh tử vậy thì không nói sống chết. Kịch hay bắt đầu rồi, để xem tên phế vật đó chết thảm như thế nào. Trương Mãnh rất tự tin về thực lực của mình, bây giờ ta đã là luân hải cảnh cửu tầng đỉnh phong, đánh một tên phế vật luân hải cảnh tầng 4 như ngươi, chẳng phải là đơn giản như giết chết một con kiến sao? Hắn ta di chuyển cực nhanh tiếp cận Sở Hưu tung một cước kèm theo lôi đình mạnh mẽ, nhưng trong gang tấc Sở Hưu đã tránh được. Cậu ta dậm nhảy lùi về sau kéo dài khoảng cách ra chiêu. Tốc độ được đấy, thử chiêu này ngươi tránh thế nào? Trương Mãnh tập hợp lôi đình tạo thành vô số thanh kiếm sắc nhọn, phi thẳng về phía Sở Hưu, cậu ta thoát ẩn thoát hiện tránh được toàn bộ một cách dễ dàng. Bên dưới Đào Yêu vô cùng lo lắng, cầu trời phù hộ đại sư huynh ta bình an vô sự. Mấy sư huynh đệ khác thì lại càng vui sướng khi thấy Sở Hưu bị bán hành, Trương Mãnh ra tay cũng tàn ác quá rồi, mỗi một chiêu đều tấn công rất dứt khoát, nếu phòng thủ lâu át bại, thân pháp của Sở Hưu có nhanh hơn nữa thì cũng không có cách nào đánh bại được đối thủ. Tiếp đến là liên hoàn quyền uy lực vô song của Trương Mãnh, Sở Hưu vẫn né được còn không quên trêu chọc hắn, nào, đến đánh ta đi. Trương Mãnh tức đến máu dồn lên não, tên khốn này giống như cá trạch vậy, trơn trượt không tóm được, không thể cứ tiếp tục như này. Trương Mãnh quyết định đánh nhanh thắng nhanh, liền rút thanh đại đao sau lưng kèm lôi đình hung ác lao lên. Hắn muốn dùng kiếm khí để nhốt mình lại, để đáp lại sự nhiệt tình của Trương Mãnh, Sở Hưu liền rút Bích Huyết kiếm ra thử cảm giác tay. Kiếm vừa ra khỏi vỏ đã xé toạc kiếm khí vây hãm của Trương Mãnh. Nhìn thấy đối thủ để lộ sơ hở, Trương Mãnh cùng với tốc độ tối đa ra một cước hủy thiên diệt địa. Sở Hưu lại cười nham hiểm, trúng kế rồi, mình là hoang cổ thánh thể, mặc dù vẫn chưa tiểu thành nhưng xét về cận chiến có thể nói là vô địch cùng cảnh giới, một cước đơn giản của Trương Mãnh ngu dốt không đủ bỏ túi. Với Bích Huyết kiếm trong tay, ma đầu Sở Hưu không chút do dự chém Trương Mãnh nằm gục trên sàn đấu. Liệu đó có phải là kết thúc cho tên ngạo mạn không xem Sở Hưu ra gì hay chưa? Các bạn nhớ like, đăng ký kênh và ấn chuông để đón xem tiếp nhé. Chân thành cảm ơn các bạn. Chào các bạn, mình là Gấu Béo đây. Hôm nay chúng ta sẽ đến với chap tiếp theo của bộ truyện Sư Tôn, nghịch đồ này không phải thánh tử. Trương Mảnh vậy mà lại thua dưới tay của Sở Hưu, một tên luân hải tứ tầng như hắn lại đánh bại luân hải đỉnh cao. 20 ngày trước không phải hắn vừa bị phế bỏ tu vi sao? Tự nhiên mọi chuyện lại ảo thế này. Được rồi, ta tuyên bố võ đài sinh tử lần này Sở Hưu là người thắng. Hu hu, 3000 nguyên thạch thượng phẩm của ta, thôi bỏ miệng rồi, ta đánh cược một cây huyền binh, lỗ chết ta rồi, sau này ai bảo đánh cược nữa ta sẽ liều chết với hắn. Chưa được vui mừng thì Sở Hưu lại thổ huyết, Ngũ sư muội vội vã chạy lại sắc mặt vô cùng lo lắng. Đại sư huynh, huynh bị làm sao thế? Muội muội mau dìu ta đến chân truyền tịch vị, nếu đã muốn giả heo ăn thịt hổ, vậy thì giả vờ cho đến phút chót, không thể để bọn họ nhìn ra sơ hở. He he, các sư đệ sư muội xin lỗi nha, huyền binh, đan dược, thiên tài địa bảo, nguyên thạch của các ngươi đều là của ca ca rồi. Trông thấy Sở Hưu đang bị thương, tên kiếm Lăng Vân liền nảy ra mưu tính gian ác, vết thương của ngươi không nhẹ nhỉ, đừng gấp, những gì hôm nay ngươi thắng được ta sẽ bắt ngươi phải nhổ ra. Trần Lâm Phi, trận sau đến lượt ngươi đấy. Vâng sư huynh. Đệ tử thân truyền của Thiên Kiếm Tông. Này, Sở Hưu khoan đã, ngươi có dám đấu với ta một trận không? Ngươi không nhìn thấy Sở Hưu sư huynh bị thương rồi sao? Bây giờ còn muốn đấu tiếp, ngươi muốn gì? Đào Yêu sư muội sao lại nói quá đáng vậy chứ? Đã đến võ đài sinh tử rồi, đương nhiên là không tránh được việc bị các cao thủ khác thách đấu. Chưa kể Sở Hưu còn vừa mới thắng được của mọi người bao nhiêu là tài nguyên, ít nhiều cũng có yếu tố may mắn, chắc hẳn trong lòng của mọi người đều có một chút gì đó không phục. Lần này mọi người hưng chí chính thịnh, không bằng để Sở Hưu và Trần Lâm Phi đấu một trận đi. Tiền đánh cược vẫn giống như lúc trước, nếu Sở Hưu lại thắng mọi người cũng thua tâm phục khẩu phục. Thế nào, ngươi có dám không, đại đệ tử của Vân Hà Phong, không phải là không dám đánh cược chứ? Ghê đấy, tên tiểu tử này vậy mà đang dám khiêu khích ta. Không được, phải tỏ vẻ yếu đuối một chút, giờ ta đang bị thương hơn nữa ta mới luân hải tứ tầng, nếu phải đối đầu với thần kiều cảnh nhất tầng, nguy hiểm rất lớn vậy nên tiền đánh cược phải tăng thêm ít nhất 3 lần. Qua, ký chủ quả là lão hồ ly nham hiểm xảo trá còn tham lam vô độ, hệ thống quyết định thưởng 200 điểm đột phá. Nghe Sở Hưu đồng ý, tên kiếm Tiêu Vân cười nham hiểm, quả nhiên không có thực lực mà còn có lòng tham không đáy thì chính là cái tội, là ngươi tự mình tìm chết đừng trách ta. Người trong mộng của cơ thể Sở Hưu thở dài bất lực, tính cách của tên đó là không biết khi nào nên dừng lại. Nào, xem này, Sở Hưu lại chiến đấu trên võ đài sinh tử, các vị có muốn hồi vốn không, có muốn đổi đời không, hãy cho bản thân mình một cơ hội phát tài nữa nào. Lần này Sở Hưu phải đánh với thần kiều cảnh, nằm mơ cũng không thể thắng, đúng, hắn vừa đánh một trận xong, thân thể yếu đi nhiều, ta cược hết tài sản cho Sở Hưu thua. Mấy thanh niên này đúng là làm lão ca ca thèm nhỏ dãi, ta phát tài hay không trông cậy hết vào các ngươi đó. Lúc này vị trưởng lão lớn giọng tuyên bố, võ đài sinh tử Sở Hưu đấu với Trần Lâm Phi chính thức bắt đầu. Cô nàng Đào Yêu lại phải lo lắng thêm lần nữa, đại sư huynh tu vi thấp lại còn đang bị thương, có thể thắng được không đây? Ta vốn không muốn lên đây so tài với ngươi, nhưng ta có nỗi khổ tâm của mình. Ồ, dữ vậy sao? Sư muội ta ra ngoài làm nhiệm vụ bị trọng thương, con bé cần có một loại thiên tài địa bảo quý báu cứu mạng, mà trong tay của Lăng Vân sư huynh có thiên tài địa bảo đó. Vì sư muội ta không thể không làm theo lời của Lăng Vân sư huynh, việc đã tới nước này ta chỉ có thể nói tiếng xin lỗi với ngươi. Suy cho cùng thì đao kiếm không có mắt, nếu ngươi chết cũng đừng hận ta. Một câu chuyện thật là cảm lạnh. Nhưng xin lỗi nhé, nếu đã bước lên võ đài sinh tử thì không cần luận sống chết. Trong tích tắc Sở Hưu đã chạy một vòng quanh sân, sau đó xuất hiện sau lưng Trần Lâm Phi, chiêu kiếm vô cùng hung bạo nhưng hắn ta cũng miễn cưỡng đỡ được. Ngươi vậy mà có khả năng tập kích bất ngờ ư? Không thể nào. Sư muội của ngươi ta sẽ tận tình chăm sóc giúp cho, ngươi yên tâm mà đi đi nhé. Sở Hưu lại một lần nữa xuất hiện ở phía sau tên Trần Lâm Phi, gương mặt chẳng khác nào một kẻ khát máu. Sau đó là một kiếm xuyên tim, không có cơ hội nào cho Trần Lâm Phi chống trả. Ngươi phải nhớ rằng phản diện chết vì nói quá nhiều.
Vì vậy ta thường không thích nói nhảm, nhất là người sắp chết. Khán giả hoàn toàn không tin vào mắt mình, ai nấy tròn mắt sửng sốt, chuyện gì thế này? Sở Hưu mới luân hải tứ tầng sao ta cảm thấy hắn áp đảo hoàn toàn Trần Vân Phi, hơn nữa còn đánh đối phương tới mức không thể chống trả. Chiêu huyền phẩm thân pháp lưu ảnh vừa rồi của Sở Hưu, tu luyện thất đạo tàn cảnh đã viên mãn rồi. Trời đất ơi ta lại thua rồi, lần này cả gia tài còn gì đâu, đáng ra không nên đánh bạc, ta vừa đánh một vạn thượng phẩm linh thạch vậy mà nháy mắt đã bay màu rồi sao? Không thể nào. Đại sư huynh thật lợi hại, thường thôi có gì đáng nói đâu. Sở Hưu vui mừng ngồi xuống lấy hai chiếc túi ra thu bảo vật vào, miệng còn hát hò hôm nay thật là một ngày tươi đẹp mà. Nhưng mới đó hai túi đã đầy, tiểu sư muội, muội còn chiếc túi nào không? Đương nhiên là có, đại sư huynh nhận lấy. Đa tạ tiểu sư muội nha, sư huynh đừng khách khí cứ cầm lấy mà dùng. Ý trời, Thiên Huyền đan cực phẩm thơm phức, chẳng lẽ mọi người ở đây không muốn sao? Nghe mấy lời của Sở Hưu mà bọn chúng tức ói máu, thằng khốn xin ngươi hãy làm người đi, ngươi có đến đây để đấu võ đâu, rõ ràng ngươi đến đây lấy hàng thì có. Nếu đã như vậy đại sư huynh ta đi nha, cảm ơn tất cả các huynh muội. Ký chủ thật là vừa tồi tệ vừa xấu xa lại còn bị ổi, quả là phản diện trời sinh, hệ thống ban thưởng 200 điểm đột phá. Đại sư huynh hôm nay huynh đắc tội với Kiếm Lăng Vân, tên đó nham hiểm xảo huyệt, huynh nhất định phải cẩn thận không được sơ suất. Một lúc sau tại biệt phủ của Sở Hưu, lần này tổng cộng thắng được 1.600 vạn vật phẩm nguyên thạch, cũng không biết có thể đổi được bao nhiêu điểm đột phá đây. Sở Hưu liền cầm một thanh đao nhân phẩm hậu bội đổi thử. Hệ thống thông báo, tiêu hao nhân phẩm hậu bội đao đạt được 1 điểm vận mệnh, cái địch chỉ có 1 điểm. Không phải chứ hệ thống, ngươi có nhầm không? Lần trước ta tiêu hao trang bị nhân phẩm, đạt được 5 điểm đột phá sao lần này chỉ có 1 điểm? Hai, tu vi của ký chủ tăng lên, chất lượng của vật phẩm tiêu hao để đổi điểm đột phá cũng sẽ tăng, nhưng điểm đột phá cũng có phân biệt chất lượng. Ký chủ dựa vào vật phẩm chất lượng thấp tính gộp điểm đột phá, vậy hệ thống tôi chỉ đành nói xin lỗi. Còn nữa nguyên thạch không thể đổi trực tiếp được điểm đột phá, đừng hỏi, hỏi cũng không tính đâu, mẹ đúng là cầu hệ thống mà. Nếu đã vậy thì chọn mấy món bèo bèo đem đến tụ bảo phong bán, lúc đó lấy tiền mua vật phẩm chất lượng cao rồi đổi, chỉ có thế mới tối đa hóa được lợi ích. Bất ngờ lúc này thanh đồng hồ diện của Tề Mộng Điệp đã có phản ứng, Sở Hưu liền nhận ra cô nàng đang nói chuyện với một ai đó. Tại Thái Tố Phong, Thánh chủ điện hạ, người nói Sở Hưu bước vào nơi vực sâu sơ thủy chi địa tìm được kiếm ý trong truyền thuyết sao? Không thể, đồ nhi của ta tư chất kém cỏi, đừng nói là tìm được kiếm ý, hắn có thể bước vào nơi vực sâu sơ thủy chi địa cũng là vô cùng khó khăn rồi. Đêm hôm đó bổn tôn đã tận mắt chứng kiến toàn bộ quá trình. Mộng Điệp, gần đây đồ nhi của ngươi tâm tình có xảy ra sự biến hóa nào không? Thánh chủ điện hạ, người nghi ngờ hắn bị đoạt xá ư? Bổn tôn cũng nghĩ vậy, nhưng đã chối bỏ rất nhanh. Người có thể nguyên thần xuất khiếu tiến hành đoạt xá, còn là tu vi tiểu thánh, nếu tu luyện đến cảnh giới tiểu thánh chắc hẳn là có ý của bản thân. Sơn thủy chi địa, một đời chỉ có thể vào một lần, cho dù là người đoạt xá cũng không thể nào phá bỏ luật lệ chí tôn. Vì vậy, không phải bản tôn nghi ngờ Sở Hưu bị đoạt xá, vậy nếu đồ nhi của ta không bị đoạt xá, thì làm sao đến được vực sâu sơ thủy chi địa? Hoặc là hắn có được cơ duyên nghịch thiên chăng? Mộng Điệp ngươi phải nuôi dưỡng tên đệ tử đó thật tốt, tương lai của thánh địa Thái Tố chúng ta nói không chừng sẽ có chuẩn đế kiếm thần, ta hiểu rồi. Nuôi dưỡng thật tốt ư? Còn phải nuôi dưỡng như thế nào nữa? Ta đã trở thành gói tài nguyên tu luyện của tên nghịch đồ đó rồi đã được chưa? Sư tôn à, sư tôn tốt của ta, nếu Thái Tố tử đã ra lệnh, vậy thì thỉnh cầu người lại phải giao lưu thân mật với ta một phen rồi. He. Một lúc sau trong biệt phủ của Tề Mộng Điệp, thanh niên mặt dày lại đến tìm sư tôn xin tài nguyên. Sư tôn, đồ nhi lại tới thỉnh giáo người đây. Nghịch đồ, tại sao ngươi lại giấu vi sư? Không biết đồ nhi đã giấu sư tôn chuyện gì, thì là chuyện ngươi tìm được kiếm ý đấy. Mà sao sư tôn lại biết được? Thánh chủ là bá chủ thánh vương cảnh, kiểm soát không gian quy tắc, chấn động lúc ngươi tìm kiếm ý đương nhiên là không thể qua được mắt ngày ấy. Thì ra là vậy, sau đó thì sao? Thánh chủ quyết định phải dốc sức nuôi dưỡng thiên tài tuyệt thế ta đây à? Ở thánh địa Thái Tố không có tài nguyên miễn phí, cho dù ngươi có là đại đế trọng sinh, cũng phải tự mình đi giành đi cướp lấy. Hoa trồng ở trong nhà kính thì không chịu được gió táp mưa xa. Ồ, đồ nhi vô cùng đồng ý với quan điểm này. Vì vậy, đây không phải là dựa vào thực lực của chính mình để xin tài nguyên từ người sao? Nghịch đồ, không được, hôm nay không được. Rốt cuộc tại sao Tề Mộng Điệp hôm nay từ chối Sở Hưu? Mời các bạn đón xem tập kế tiếp nhé. Chân thành cảm ơn các bạn. Cả nhà thấy hay hãy like và đăng ký kênh giúp Tiểu Muội Muội với nha.